Tôi tên là Trần Thế Hổ. Ở thế giới mà kinh nghiệm là vua này, tôi lại thức tỉnh là một kẻ chỉ có thể tiêu tốn kinh nghiệm để sử dụng kỹ năng vong linh triệu hoán sư. Kiếp trước tôi phải mất dòng dã 3 năm mới lên được cấp 10. Vậy mà lại bị đồng đội coi như trò đùa rồi ném cho bầy ma lang. Thế nhưng may mắn là lần này tôi đã thức tỉnh. Hệ thống kinh nghiệm tự động cộng điểm mỗi giây. Chỉ cần búng tay là có ngay đại quân vong linh. Từ nay về sau hãy gọi tôi là Sử Thần. Liên kết hệ thống kinh nghiệm thành công. Khoan đã, mình trọng sinh rồi sao? Trọng sinh về đúng ngày diễn ra nghi thức thức tỉnh. Hệ thống kinh nghiệm, mỗi giây tạo ra 1 điểm kinh nghiệm cho ký chủ. Điểm kinh nghiệm cần tự rút ra sau 12 giờ đêm mỗi ngày. Cái gì? Mỗi giây 1 điểm kinh nghiệm? Ở thế giới lấy kinh nghiệm làm trọng này, thứ thiếu hụt nhất chính là kinh nghiệm. Có đủ kinh nghiệm rồi thì ngay cả một đầu bếp cũng có thể làm nên chuyện. Người tiếp theo, Trần Thế Hổ. Hắn chính là Trần sư phụ, đám hạ đẳng đến từ khu ổ chuột. Thành tích cũng tạm được, nhưng tư chất thì quá kém. Chắc chỉ thức tỉnh được chức nghiệp cấp S thôi. Nếu không phải hắn gặp may cứu được con trai thị trưởng thì hắn làm gì có tư cách vào học viện chúng ta. Chứ đừng nói đến chuyện thức tỉnh. Nhỏ vài giọt xi dâu vào, kích hoạt bệ thức tỉnh. Anh ha ha ha. Quả nhiên là cấp S. Lại còn là vong linh triệu hoán sư rác rưởi nhất nữa chứ. Nghe nói trong lịch sử chỉ có đúng 2 người thức tỉnh. Vong linh triệu hoán sư không chỉ dùng kỹ năng tốn kinh nghiệm, mà mỗi lần triệu hồi chỉ có 1% tỷ lệ thành công. 2 người đó không những không triệu hồi được gì, mà còn bị quái vật cho đăng xuất ngay lập tức. Toàn bộ thuộc tính đều là 5, chỉ bằng 1/2 người thức tỉnh bình thường. Đúng là đồ bỏ đi. Nhưng mà ai nói với các người tỷ lệ triệu hồi chỉ có 1%? Chỉ cần dùng đúng cách, tỷ lệ sẽ là 100%. Mà phương pháp này chỉ có mình tôi biết. Gì? Trần Thế Hổ, cái đồ rác rưởi cấp S nhà cậu. Sau này đừng có nói là quen biết tôi. Tôi đây đã thức tỉnh chức nghiệp mục sư cấp Anh rồi. Từ nay về sau tôi là người của Lộc Ca. Đều là người từ khu ổ chuột ra cả. Nếu không có tôi, cô có vào được học viện này không? Câm miệng, thị trưởng đã nói có thể dắt thêm một người. Và khu ổ chuột chỉ có tôi là thiên phú tốt nhất. Vốn dĩ suất này phải thuộc về tôi. Kiếp trước cũng là cảnh tượng này. Trần sư phụ vì chuyện này mà cãi nhau một trận lớn với Ngôn Dụ. Sau đó bị Ngôn Dụ dẫn theo Lộc Nhan đánh cho trọng thương, bỏ lỡ buổi thử thách tân sinh. Đã nói rõ là khi thành tài sẽ quay về khu ổ chuột, cho họ một cuộc sống hạnh phúc. Vậy mà cô lại lạc lối trong sự phồn hoa của đô thị này, cuối cùng còn đẩy tôi vào bầy sói, tận mắt nhìn tôi bị chúng xé xác. Nhưng kiếp này tôi sẽ không kích động nữa. Nợ nần kiếp trước tôi sẽ thanh toán sòng phẳng sau. Anh Hổ, đừng nản chí. Tôi cũng thức tỉnh chiến binh cấp B rồi. Sau này tôi sẽ bảo vệ cậu. Diệp Mặc là người duy nhất trong cả học viện không chê bai thân phận khu ổ chuột của Trần Thế Hổ. Nhưng kiếp trước lại ra đi không rõ ràng trong buổi thử thách tân sinh. Trần Thế Hổ cũng mất đi người bạn duy nhất ở bên ngoài. Lão Mặc, tôi biết rồi. Nhưng nếu có thể, tôi hy vọng cậu đừng đi thử thách tân sinh. Hãy đến đại sảnh mô phỏng luyện kỹ năng cho thuần thục. Tôi có việc phải đi trước đây. Tôi chỉ có một bị động cuồng bạo thì luyện cái gì chứ? Không sao, cứ tự mình tác động vật lý với mình đi. Thứ tự thức tỉnh từ thấp đến cao là F, D, C, B, anh EC, ECC, 3EC. Vong linh triệu hoán sư của tôi chỉ là cấp S. Đúng là có thể coi là rất yếu ớt. Nhưng chỉ mình tôi biết, vong linh triệu hoán sư không phải triệu hồi từ hư không, mà phải tiếp xúc với các đơn vị đã ra đi. Chỉ cần tiếp xúc một thời gian là có thể trích xuất thông tin bảng thuộc tính của nó. Lúc này mới có thể tiêu tốn kinh nghiệm để triệu hồi. Cái này cũng nhờ ơn Ngôn Dụ đánh gãy 2 chân tôi rồi ném vào đống đá. Lúc sắp ra đi tôi mới biết được bí mật này. Đêm đó Trần sư phụ lặng lẽ canh chừng bên hệ thống cho đến 12 giờ đêm, lập tức rút hết toàn bộ kinh nghiệm tích lũy hôm nay. Giây tiếp theo hắn sững sờ. Hóa ra là thật. 39,6 điểm kinh nghiệm. Dường như dù tôi không thăng cấp thì điểm kinh nghiệm vẫn sẽ được cộng dồn. Ở thế giới này, thiên phú quyết định tỷ lệ thăng cấp thành công. Cấp S chỉ có 10%, mỗi cấp bậc tăng thêm 10%. Và bắt đầu từ cấp EC, mỗi cấp bậc tăng thêm 20%. Nếu là cấp EC trong truyền thuyết, tỷ lệ thành công sẽ là 100%. Kiếp trước tôi chính là như vậy. Lần nào thăng cấp cũng gần như thất bại. Thất bại rồi lại phải đi kiếm kinh nghiệm lại từ đầu. Hiện tại cấp 1 chỉ cần 1,0 điểm kinh nghiệm, một ngày có hơn 3 vạn kinh nghiệm, chẳng khác nào khiến chi phí thăng cấp của tôi gần như bằng không. Trần sư phụ không lập tức thăng cấp. Hắn biết rõ sự nguy hiểm của việc để lộ bản thân, là một con chuột khu ổ chuột. Hắn hiểu rõ tầm quan trọng của việc ẩn mình hơn bất cứ ai. Thoát cái đã đến ngày thứ 2. Diệp Mặc quả nhiên không tham gia thử thách tân thủ. Mỗi đạo sư dẫn theo 20 học sinh tham gia. Dự kiến kéo dài 7 ngày. Đạo sư, em xin rời đội, để gia tộc dẫn đi luyện cấp. Hóa ra là Diệp An Nhi, được thôi. Phó bản này toàn là quái cấp 1. Chỉ có Bác mới là cấp 2. Gia tộc của em hoàn toàn có thể bảo vệ em an toàn. Kinh nghiệm cũng có thể hưởng chọn. Cô ấy chính là Diệp Nhị Tuyền, thiên tài đứng đầu bảng thành tích học viện.
Cô ấy còn thức tỉnh pháp sư chiến đấu hệ băng cấp VC. Vô đối trong cùng cấp bậc. Sau này kỳ thi lớn Ma Đô chắc chắn có một suất cho cô ấy. Đạo sư, em cũng xin rời đội ạ. Cậu một kẻ cấp S, lại còn là vong linh triệu hoán sư. Rời đội không phải là tìm đường bay màu sao? Đúng thế, chắc cậu tưởng mình là vong linh pháp sư chắc. Cậu chỉ là một kẻ triệu hồi theo xác suất, thì sao được với việc triệu hồi 100% của người ta sao? Hắn muốn đi nộp mạng thì cứ để hắn đi, dù sao cho hắn 5 năm, chưa chắc đã lên nổi cấp 10. Nếu là tôi thì tôi đã đi làm công nhân từ sớm rồi. Cậu muốn rời đội thì phải ký giấy cam đoan sinh tử. Kinh nghiệm trong đội cậu không được chia, và học viện sẽ không chịu trách nhiệm về sự an nguy của cậu. Được rồi, tôi đi đây. Chúc các người may mắn. Đặc biệt là hai người các người, phải sống thật tốt chờ tôi quay lại đấy. Ai thèm chứ, cút đi. Đừng giận mà bảo bối, biết đâu lát nữa chúng ta sẽ thấy cái xác của hắn rồi. Đến lúc đó chúng ta sẽ ngay trước mặt hắn. Hi hi hi. Ghét anh ghê, đáng ghét quá đi. Hừ, một con chuột thành phố và một con chuột nhà quê mơ mộng được sống ở thành phố. Hãy trân trọng những giây phút cuối cùng của các người đi. Trần sư phụ không rời xa đại đội, mà âm thầm ở một góc dùng kinh nghiệm để thăng cấp. Cấp 2, cấp 3, cấp 4, cấp 5. Lên cấp 6, đột nhiên Trần sư phụ phát hiện ra điều kỳ lạ. Chẳng phải mình là thiên phú cấp F sao? Sao thăng liên tiếp 5 cấp đều thành công cả vậy? Trần sư phụ mở bảng hệ thống, xác nhận mình đúng là cấp F. Nhưng sau khi mở hệ thống kinh nghiệm ra, hắn mới bừng tỉnh đại ngộ. Kinh nghiệm, cấp độ của hệ thống lại là cấp EZ trong truyền thuyết. Chẳng trách mình thăng cấp như uống nước vậy. Cái bản hắc này đúng là không có kẽ hở. Sự thật chứng minh, chỉ cần có cơ hội, chuột khu ổ chuột cũng có thể đổi đời lên làm ông chủ. Trần Thế Hổ dồn hết điểm thuộc tính còn lại vào nhanh nhẹn, đồng thời lấy ra cung tên đã chuẩn bị sẵn, còn có thể tăng thêm một chút điểm nhanh nhẹn. Lúc này độ nhanh nhẹn của hắn đã lên tới mức 42 kinh người, ngay cả đạo sư cấp 10. Nếu không chuyên về nhanh nhẹn cũng khó mà đuổi kịp. Trần sư phụ ở trong phó bản tìm thấy một nơi tập trung lũ Goblin. Đầu tiên dùng cung tên kéo thù hận, sau đó dụ quái ra để tiêu diệt. Mặc dù hắn đã cấp 6, nhưng lực tấn công vẫn chỉ bằng người thức tỉnh bình thường. May mà tốc độ của hắn đủ nhanh, lực tấn công yếu một chút cũng đủ để hắn rỉa máu rồi. Sắp xong rồi. Vì mỗi lần chỉ có thể trích xuất một đơn vị, hắn mất 5 phút mới trích xuất xong toàn bộ thông tin. Tiếp theo là lúc chứng kiến kỳ tích. Đứng lên đi, theo một tiếng lệnh hạ xuống. Đám Goblin vừa bị trích xuất thông tin, phát ra một luồng sáng màu tím rực rỡ. Da thịt trên người bắt đầu thối rữa rồi rơi rụng, lộ ra những bộ xương trắng héo. Nhưng toàn bộ thuộc tính đều được giữ lại hoàn hảo và hoàn toàn nghe lệnh Trần sư phụ. Mặc dù triệu hồi chúng tiêu tốn kinh nghiệm gấp đôi so với lúc tiêu diệt chúng, nhưng sau khi chiến binh triệu hồi ra bị tiêu diệt, chỉ cần 1 phút là có thể triệu hồi lại. Hơn nữa không tiêu tốn kinh nghiệm hay tinh thần lực, tương đương với việc có được thân thể bất tử. Đây mới thực sự là vong linh triệu hoán sư. Trong mắt Trần sư phụ không giấu nổi sự phấn khích. Chỉ huy đội xương Goblin bắt đầu quét sạch phó bản. Những con Goblin mà người khác phải vất vả mới hạ được, hắn chỉ cần nấp sau lưng đội quân xương là xong. Đến nơi nào là quét sạch nơi đó, rồi lại triệu hồi. Rất nhanh đã triệu hồi được 30 con. Đội quân đã bước đầu hình thành quy mô, vừa gây áp lực cực lớn cho kẻ thù, vừa mang lại cảm giác an toàn tuyệt đối cho Trần sư phụ. Cảm ơn các fan đã ủng hộ. Admin cập nhật hơi chậm nhưng sẽ đảm bảo thời lượng. Cảm ơn sự thấu hiểu của mọi người. Còn về bản quyền tiểu thuyết, tôi đã đăng ký rồi. Nhưng điều tôi không ngờ tới là cái tên tử thần Trần sư phụ tôi đăng ký hôm đó lại bị người khác nắm tay trên mắt rồi, nên tôi đã đổi tên đăng ký mới. Vong linh tử thần Trần Thế Hổ. Video cũng sẽ được đăng ký bản quyền. Nếu ai muốn dè đến up xin hãy liên hệ với tôi. Để tránh tác động vật lý nhầm người thì không hay. Thời tiết thay đổi thất thường, mọi người đừng để bị cảm nhé. Tôi là Trần Thế Hổ. Ở thế giới lấy kinh nghiệm làm vương này, tôi lại thức tỉnh là một kẻ chỉ có thể tiêu tốn kinh nghiệm, sử dụng kỹ năng vong linh triệu hoán sư. Kiếp trước mất tận 3 năm mới lên được cấp 10. Vậy mà bị đồng đội coi như trò hề rồi ném cho bầy ma lang. Thế nhưng may mắn là lần này tôi đã thức tỉnh hệ thống kinh nghiệm, mỗi giây tự động cộng điểm. Búng tay một cái là có đại quân vong linh. Từ nay hãy gọi tôi là tử thần. Người khác triệu hồi vật triệu hồi, Trần sư phụ thì trực tiếp triệu hồi các fan luôn. Rất xin lỗi các fan, thời gian sản xuất không cho phép nên tôi không thể quay cận cảnh từng người một được, nhưng tôi sẽ sắp xếp vài cảnh để tắc mọi người vào. Cảm ơn sự ủng hộ. Kẻ thù gặp mặt, mắt đỏ bừng vì hận. Trần sư phụ đi quanh bản đồ một vòng, lại vô tình chạm mặt Lộc Nham, đang được gia tộc giúp sức luyện cấp cực hăng. Tiểu Yến, Tiểu Nghiêm, Goblin ở hướng này hơi ít. Để tôi sang hướng khác xem sao. Đường Bình ca, anh bảo vệ thiếu gia cho tốt, đừng đi xa quá. Ok. Đúng là oan gia ngõ hẹp. Tên vừa đi cấp độ có vẻ không thấp. Không biết thực lực của tên ở lại này thế nào. Không được, nhịn không nổi rồi. Lùi một bước càng nghĩ càng tức. Nếu cậu đã đi lẻ một mình mà tôi không nắm lấy cơ hội này thì đúng là có lỗi với bản thân. Trần sư phụ vừa động tâm niệm, hai con xương Goblin lập tức được triệu hồi.
Gầm rít lao về phía hai người Lộc Nham. Mợ nó, phó bản này chẳng phải chỉ có Goblin sao? Sao lại xuất hiện quái xương thế này? Thiếu gia đừng sợ, có lẽ phó bản đến giai đoạn thăng cấp rồi, nên cập nhật thêm quái xương. Chỉ là 2 con quái xương cấp 1 thôi mà, không có gì phải sợ cả. Đường Bình Ca giơ tay thi triển một chiêu hỏa cầu thuật. Dù dễ dàng đánh bại xương Goblin, nhưng cấp độ và thông tin chức nghiệp của hắn cũng hiện ra vì tung chiêu tấn công. Pháp sư hệ hỏa cấp 10 cũng ra gì đấy, giỏi tấn công phạm vi rộng. Đã vậy thì tôi sẽ chia ra tấn công từ nhiều hướng khác nhau, để xem tinh thần lực của anh trụ được đến bao giờ. Trần sư phụ ra lệnh một tiếng, cứ 3 con xương Goblin thành một nhóm. 10 nhóm Goblin cứ mỗi 6 giây lại phát động tấn công một lần. 1 phút sau là có thể triệu hồi lại. Cứ như vậy có thể liên tục tiêu hao sức lực của hai kẻ đó. Lúc đầu Đường Bình Ca còn thong dong tự tại, nhưng theo thời gian trôi qua, tinh thần lực của hắn bắt đầu cạn kiệt. Hỏa cầu thuật cũng không thi triển nổi nữa, 2 chân bùn rùn quỵ xuống đất. Điều này khiến Lộc Nham sợ khiếp vía. Đường Bình Ca, dậy mau, tiếp tục tung kỹ năng cho lão tử. Chúng lại lao tới rồi kìa. Không đúng, có người. Chắc chắn có người đang điều khiển chúng. Làm phản diện mà, cũng có chút nào đấy chứ. Nhưng giờ cũng đến lúc kết thúc màn dạo đầu rồi. Trần sư phụ rút cung tên ra, nhắm thẳng Lộc Nham mà bắn liên hồi. Nhưng vì khoảng cách khá xa, nên chỉ trúng vào bên phải của Lộc Nham. Vượt mức rồi, cung tên từ đâu ra thế này? Ôi trời đất ơi, sao chúng mày chỉ đuổi theo mỗi tao mà tần thế? Dưới đất còn một đứa nữa kìa, sao chúng mày không sang mà tần nó đi? Thằng nhóc này chạy cũng nhanh đấy. Đám chiến binh xương của mình nhất thời không đuổi kịp, nhưng con người thì sẽ mệt, còn vật triệu hồi của mình thì không. Lộc Nham bị đám xương Goblin đuổi đánh tơi bời, bị thương mấy chỗ, giờ chỉ còn thoi thóp nửa mạng. Nhưng ngay vào đòn cuối cùng, lúc chuẩn bị nhắm thẳng đầu Lộc Nham mà chém xuống, thì đã bị Lộ Bộ kịp thời đến cứu và chặn lại. Không phục đâu, trong rừng có người đang điều khiển chúng, dùng quái xương tấn công chúng ta. Quái xương sao? Lẽ nào là vong linh pháp sư? Đây là chức nghiệp mạnh mẽ cực kỳ hiếm gặp đấy. Khoan đã, trên người thiếu gia còn có vết thương do tên bắn. Lẽ nào thiếu gia bị thế lực nào đó nhắm tới rồi? Họ phái một xạ thủ và một vong linh pháp sư tới đánh lén. Vật triệu hồi cũng khá nhiều đấy, nhưng trong mắt ta, tất cả đều giòn tan như bánh quy thôi. Trần sư phụ, vốn tưởng hôm nay có thể báo được thù kiếp trước, không ngờ kẻ mạnh vừa xuất hiện lại là cấp 20. Vì thế hắn đành kết thúc kế hoạch sớm, triệu hồi toàn bộ xương Goblin ra để câu giờ. Còn bản thân thì lùi mất dạng không chút tăm hơi. Chỉ là cấp 6 mà cũng dám làm loạn sao? Xem ta tóm gọn ngươi đây. Lộ Bộ cứ ngỡ mình là quyền sư cấp 20, có thể dễ dàng tóm được kẻ đó. Không ngờ đám chiến binh xương trước mắt lại giống như giết hoài không hết vậy, tiêu diệt một đám mà chẳng được tí kinh nghiệm nào. Kẻ ám sát Lộc Nham có tốc độ nhanh ngang ngửa lão. Xem ra đó là một thích khách chủ tu nhanh nhẹn, chuyên môn đi đoạn hậu để dụ hổ rời núi đây mà. Biết đâu còn có những người khác nữa. Phải mau quay lại chỗ thiếu gia thôi. Lộ Bộ nhanh chóng quay lại chỗ cũ. Lúc này Lộc Nham uống dược phẩm nên cơ thể cũng đã đỡ hơn nhiều. Thấy Lộ Thúc không bắt được kẻ ám sát, hắn càng thêm bực bội. Hôm nay đúng là xui xẻo đủ đường mà. Vốn dĩ muốn âm thầm đi tìm thứ đó, kết quả bị một tên ngốc nào đó lấy mất đã đành. Lúc chưa kịp về trại còn suýt bị phục kích giữa đường. Thiếu gia, nơi này không an toàn, hay là chúng ta quay về trước? Không, tôi sẽ về trại. Chỗ đạo sư rất an toàn. Thứ đó tối nay tôi sẽ tiện thể tìm cơ hội cướp lại. Các người cứ về trước đi. Lộ Thúc, ông ra canh ở lối ra vào. Kẻ ám sát tôi hôm nay chắc chắn sẽ bỏ chạy thôi. Thấy ai khả nghi thì trực tiếp tóm lại, rồi Đường Bình Ca về gọi người của gia tộc tới. Nếu chúng không ra ngoài thì sới tung phó bản lên mà tìm. Cơn giận này tôi nuốt không trôi. Tuân lệnh thiếu gia. Chẳng mấy chốc trời đã dần tối sầm lại. Goblin xung quanh cũng bị tiêu diệt gần hết. Trần sư phụ bèn tìm một cái cây rồi leo lên nằm, chờ ngày mai quái vật hồi sinh. Hiện thể rút điểm kinh nghiệm hôm nay, phá vỡ giới hạn triệu hồi của bản thân. Đinh, ký chủ đã rút 86,4 điểm kinh nghiệm. Ký chủ sử dụng kinh nghiệm để thăng cấp. Đinh, chúc mừng ký chủ đã thăng lên cấp 9. Tốt lắm, 2 ngày bằng cả thành của 3 năm ở kiếp trước của mình rồi. Không biết sau khi lên cấp 10 mình sẽ ngộ ra kỹ năng mới gì đây. Tiếng cười phấn khích của Trần sư phụ vang lên. Tình cờ bị 3 con quái cấp 2 đi ngang qua nghe thấy. Rất nhanh chúng đã bao vây lấy hắn. Lạ thật, phó bản này ngoài Basi ra thì làm gì có quái cấp 2 nào khác. Không thể nào tự dưng xuất hiện một lúc 3 con Basi được. Lẽ nào là do mình khiến phó bản xảy ra biến dị sao? 3 con Goblin thấy Trần Thế Hổ đi lẻ thì điên cuồng khiêu khích dưới gốc cây. Điều này làm Trần Thế Hổ đang suy nghĩ liền nổi giận. Hôm nay chưa tiễn được Lộc Nham đi, trong lòng đang bực bội đầy bụng đây. 3 đứa bay định đến làm bao cát cho tao xả giận đấy hả? Cấp độ của Trần sư phụ hiện ra cùng với cơn thịnh nộ. 3 con Goblin cấp 2 lập tức thấy lo lắng trong lòng, vừa định chuồn lẹ thì giây tiếp theo Trần Thế Hổ trực tiếp thả quân đoàn Goblin ra.
Cảnh tượng lấy đông hiếp yếu ban nãy lập tức đảo ngược hoàn toàn. Một đám xương Goblin cấp 1 lao vào tấn túi bụi 3 con chiến binh Goblin cấp 2. Mặc dù thuộc tính của 5 con quái cấp 1 không bằng một con quái cấp 2, nhưng không chịu nổi việc số lượng vật triệu hồi của Trần Thế Hổ là tỷ lệ 10 chọn 1. Chưa đầy 1 phút, 3 con quái cấp 2 đã gào thét rồi ngã gục. Đinh, thu phục 3 bộ xương chiến binh Goblin cấp 2. Túi không gian hiện tại 33/90. Mỗi cấp chỉ tăng thêm 10 vị trí, đúng là không đủ mà. Nếu không thể đột phá giới hạn số lượng thì phải nâng cao chất lượng của quân đoàn thôi. Nhưng việc cấp bách lúc này là lấp đầy các vị trí đã. Lần sau mà gặp Lộc Nham hay Ngôn Dụ đi lẻ thì sẽ không để chúng chạy thoát nữa. Chưa kịp để Trần sư phụ nghỉ ngơi, phía xa đột nhiên truyền đến tiếng đánh nhau vang dội. Nghe chừng là một trận chiến lớn, lập tức khiến hắn tỉnh cả người. Đúng rồi, mình không cần phải tránh xa đội ngũ làm gì. Vào phó bản lâu như vậy, những người khác chắc chắn cũng đã tiêu diệt không ít Goblin. Không thu gom mấy cái xác đó thì phí quá. Trần sư phụ hớn hở quay trở lại lộ trình của đội ngũ lớp mình. Quay lại quả nhiên lại tìm thấy xác của 10 con Goblin, lần theo hướng mà Diệp An Nhi đã đi lúc trước. Thậm chí còn nhặt được khăn lông rơi vãi khắp nơi. Nhà Diệp An Nhi đúng là có điều kiện thật. Dù sao khăn lông có rẻ thì cũng phải 100 tệ một cái đấy. Gom lại, đợi lúc ra ngoài đem bán một phần, phần còn lại mang đến tiệm cắt tóc của Sơ kia. Loanh quanh cũng mất thêm 2 tiếng đồng hồ. Lúc này, trận chiến truyền đến lúc này chắc cũng kết thúc rồi nhỉ. Thu dọn xong đợt này rồi đi đánh một giấc thật ngon. Sau khi thu thập xong thông tin của lũ Goblin, Trần Thế Hổ định tìm chỗ nghỉ ngơi thì vô tình phát hiện đám bạn cùng khóa đang bị một bầy chiến binh Goblin cấp 2 bao vây. Xin lỗi mọi người, vì một số việc vặt trong cuộc sống, cộng với việc theo dõi tình tiết truyện nên đã trì hoãn cập nhật. Cảm ơn sự ủng hộ của các bạn. Đồng thời tôi cũng nhắc nhở các fan, gần đây xuất hiện nhiều tài khoản câu view, mượn danh tác phẩm để dẫn dụ mọi người sang nền tảng khác. Mọi người đừng tin nhé, bộ truyện này tên là Cà Chua, Vong Linh Tử Thần Trần Thế Hổ. Tốc độ cập nhật sau này sẽ được đẩy nhanh, các bạn không đợi được có thể lên nền tảng xem trước. Tác phẩm gốc do tác giả tháng 7 tháng 8 đi dạo viết, rất hay, mọi người cứ yên tâm nhảy hố nhé. Nhân vật của các bạn hiện tại không nhiều, tôi đều sẽ sắp xếp cho xuất hiện hết. Cuối cùng chúc mọi người thi cử đỗ đạt, gia đình hạnh phúc. Bao vây chúng lại, không để sót một tên nào. Tiếp theo đến lượt ngươi rồi. Vậy, nhiều Goblin cấp 2 quá đi. Từ khi Trần Thế Hổ thức tỉnh thành Vong Linh Pháp Sư, hắn nhìn ai cũng ra mấy bộ xương trắng héo. 20 con Goblin cấp 2 trước mắt này, một khi được thu phục, sẽ trở thành lực lượng chiếm lĩnh khổng lồ của Trần Thế Hổ. Nhưng đối với những người khác mà nói, đám Goblin cấp 2 đi thành bầy này chính là tai họa ngập đầu. Các em mau trốn vào trong hang đi, trấn giữ cửa hang cho chắc. Chuyện gì thế này? Trong phó bản thử thách tân sinh, sao lại có đám chiến binh Goblin cấp 2 đi theo nhóm thế này? Không sao đâu. Đạo sư là pháp sư cấp 12 đấy. Đối với 10 mấy con quái cấp 2 này thì bỏ bèn gì. Chúng ta mau cổ vũ cho đạo sư đi. Cái lô gánh nặng này. Tôi là đạo sư chứ không phải hướng dẫn viên du lịch. Các người mới là đối tượng đi thực tế đấy, ít ra cũng phải bỏ chút sức ra chứ. Đạo sư, thầy gắng gượng chút nhé. Em còn một lọ dược phục hồi tinh thần lực đây. Mọi người mau đưa hết dược phẩm trên người cho đạo sư bổ sung đi. Thực lực tổng hợp của một con Goblin cấp 2 tương đương với 3 đến 5 con Goblin cấp 1. Bảo thạch cục ngã rồi, kẻ tiếp theo sẽ là chúng ta thôi. Mẹ kiếp, khó khăn lắm mới vơ được 2 lọ thuốc trên người Mộ Ngôn. Tôi còn chẳng nỡ dùng nữa, con chưa kịp bán đã phải đưa ra rồi. Tôi thật không cam tâm chút nào. Tên Lộc Nham khốn khiếp đó rốt cuộc đã đi đâu rồi không biết. Nếu như có cao thủ bên cạnh hắn ở đây thì chúng ta cũng không đến mức rơi vào cảnh hiểm nghèo thế này. Vượt quá chỉ tiêu rồi, chuyện gì thế này? Chỗ này phải có đến 20 con Goblin cấp 2 rồi ấy chứ. Ai mà ngờ được tôi đã cấp 12 rồi mà vẫn có thể dùng cạn kiệt tinh thần lực tại nơi thử thách tân sinh này. Biết thế tôi đã mang thêm vài lọ dược phẩm cấp 1 rồi. Đối mặt với đoàn quân Goblin không ngừng tăng viện, đám người họ sắp tuyệt vọng đến nơi rồi. Cả nhóm bọn họ đã chiến đấu suốt 2 giờ đồng hồ. Tinh thần lực của đạo sư còn chưa tới ngày mồng 1 tháng 5. Các trò còn lọ dược phẩm tinh thần nào không? Mau đưa cho ta. Khốn kiếp. Thưa thầy, chỗ em vẫn còn đây à? Xin thầy nhất định phải đưa tụi em ra ngoài nhé. Trời à, Lộc Nham keo kiệt thật đấy. Sau lưng là cả một gia tộc lớn như vậy mà chỉ đưa cho người yêu mỗi một lọ dược phẩm tinh thần cao cấp. Trần Thế Hổ vừa mới phàn nàn xong, phía sau bỗng lao ra một con Goblin cấp 2. Suýt chút nữa là xuyên thủng của thận của cậu ta rồi. Đúng là không có võ đức gì cả. Anh em đâu, sự đẹp nó cho tôi. Bóng hình đó là Trần sư phụ. Đúng rồi, là tên khốn đó. Chắc chắn là hắn đã chọc giận nhiều Goblin cấp 2 như vậy, chạy thục mạng suốt cả quãng đường, cuối cùng dẫn chúng đến chỗ chúng ta rồi.
Tôi mặc nguyên cây đen thế này mà cũng nhận ra tôi được sao? Môn dụ, cô cũng bật hắc rồi à? Cái gì? Hóa ra là hắn sao? Tôi đã bảo rồi, hắn là một kẻ triệu hồi vong linh. Tại sao lại mang theo cung tên làm gì chứ? Chắc chắn là đi dụ quái khắp nơi, rồi để người khác đánh cho nó tàn phế rồi hắn âm thầm thu hoạch. Đúng là loại rác rưởi đến từ khu ổ chuột, đến suy nghĩ cũng bẩn thỉu như vậy. Lại còn muốn cướp mạng quái của chúng ta nữa chứ. Trần Thế Hổ mặt đầy vạch đen. Mặc dù nghe thấy những lời mắng nhức này cậu ấy rất tức giận, nhưng nay đã khác xưa rồi. Cậu ấy cần phải không ngừng trở nên mạnh mẽ hơn. Còn những lời của kẻ yếu thì cậu ấy hoàn toàn không cần bận tâm. Đừng để bị phân tâm. Xạ thủ cấu diệt tầm xa đi, tinh thần lực của tôi đang hồi phục rồi. Dám cầm cự thêm một chút nữa thôi. Đồng Goblin cấp 2 này là một mình tôi, chiêu cuối là đi xa luôn. Mọi người nghe vậy giống như được tiêm máu gà vậy. Các xạ thủ lần lượt tập trung hỏa lực vào những con Goblin đi đầu. Những con Goblin bị thương liền nổi giận, gầm rú rồi sử dụng kỹ năng tông thẳng vào. Các chiến binh và tăng cờ hàng trước vội vàng cùng nhau chống đỡ, nhưng lại bị tông cho văng ra ngoài. Có cơ hội, bị thương rồi. Môn dụ, mau trị thương cho tôi. Tôi bị gãy xương rồi. La hét cái gì mà la? Nhìn xem tôi còn tinh thần lực không hả? Dáng chịu đựng đi, bớt nói nhảm lại. Số tinh thần lực còn lại tôi phải để dành bảo vệ mạng mình nữa chứ. Có trách thì chỉ trách các người quá yếu thôi. Đừng lo, tránh ra hết đi. Tôi tới đây. Theo tiếng quát lớn của đạo sư, mọi người vội vàng lui ra sau lưng ông ta. Đám Goblin lại coi đó là cơ hội tấn công, đồng loạt phát động xung phong. Kết quả là đạo sư dứt khoát ra tay. Một phát trận khổng lồ bao phủ toàn bộ hang động. Mặt đất đầy những mũi gai lập tức xuyên qua lũ Goblin, xử lý gọn trong một nốt nhạc. Trần Thế Hổ vừa mới thu thập xong thông tin của Goblin. Giây tiếp theo, đã thấy lũ Goblin cấp 2 trong hang bị một chiêu lớn của đạo sư quét sạch. Tất cả mọi người bắt đầu thu thập tinh thể. Trước mắt bỗng chốc rung động. Thật sự không ngờ kỹ năng của Bảo Thạch lại mạnh đến thế. Phản sáu bao phủ rộng như vậy luôn. Nhưng thế này cũng giúp tôi đỡ tốn bao nhiêu sức lực. Tự mình ra tay khó tránh khỏi việc bị bọn họ soi mói. Hơn nữa một con Goblin cấp 2 thì được bao nhiêu kinh nghiệm chứ? Vài giọt nước thôi, Trần Thế Hổ tiến vào bên trong hang. Tất nhiên cậu ấy không phải vào để quan tâm bạn học, mà là tiến về phía lũ Goblin, sờ vào từng cái xác một. Trần Thế Hổ, cậu còn dám quay lại đây sao? Không cần tìm nữa đâu, tinh thể chúng tôi đã lấy đi hết rồi. Không có phần của cậu đâu. Cậu có biết vừa rồi tôi suýt chút nữa là mất mạng không? Đồ hung thủ hại người này. Trần Thế Hổ, hành vi này của cậu thật đáng hổ thẹn. Vì dục vọng cá nhân của cậu mà suýt chút nữa đã tiễn các bạn học ra đi rồi. Đợi sau khi ra ngoài, tôi nhất định sẽ báo cáo sự thật cho hiệu trưởng biết Trần sư phụ chính là một kẻ tiểu nhân bỉ ổi. Chắc gì việc cứu con trai thị trường năm đó cũng không phải là do cậu ta dày công dàn dựng chứ. Báo cho hiệu trưởng đi, kỳ thi lớn sau 7 ngày nữa, hắn đừng hòng tham gia. Cô đúng là cái gì cũng nói ra được nhỉ? Chỉ cần khua môi múa mép là muốn chặn đứng con đường tương lai của tôi sao? Kỳ thi lớn 7 ngày sau, người có biểu hiện xuất sắc sẽ được các công hội lớn để mắt tới. Những phúc lợi và đãi ngộ được hưởng đều không phải người thường có thể so sánh được. Mà ở kiếp trước, Trần sư phụ lại bị Lộc Nham và Ngôn Dụ sai người đánh đến mức nhập viện. Cuối cùng vì không trả nổi viện phí mà phải lưu lạc đầu đường xó chợ, nên không thể tham gia kỳ thi lớn của học viện. Nhưng kiếp này, cậu ấy căn bản chẳng thèm tham gia. Bất ngờ một con Goblin còn sót lại chút máu sắp đi xa lại xuyên qua lồng ngực của một học sinh. Người đó ra đi tại chỗ. Đạo sư cảm thấy điểm chẳng lành, giận dữ tung ra hỏa cầu thuật để thủ tiêu nó. Ngôn Dụ, mau mau trị thương đi. Ngôn Dụ liền bắt đầu ngâm sướng theo hình thức. Thế nhưng sau khi kỹ năng trị liệu được thi triển, bạn học đó vẫn không còn chút hơi thở nào nữa. Thưa thầy, bạn ấy không xong rồi. Xong rồi, thử thách tân sinh. Tôi lại để học sinh bay màu, tiền đồ của tôi mất hết rồi. Đạo sư, thầy đừng tự trách mình nữa. Tất cả là tại Trần sư phụ. Chính hắn là kẻ đã dẫn nhiều Goblin đến đây như vậy. Đạo sư nghe vậy giống như vớ được cọc cứu mạng vậy. Vèo một cái đứng bật dậy, vẻ mặt đầy chính nghĩa bảo mọi người đã thấy rồi đấy. Đây hoàn toàn là lỗi của một mình Trần Thế Hổ, dẫn đến việc Goblin tập trung hỏa lực mới khiến bạn học phải ra đi. Sau khi ra ngoài tôi sẽ báo cáo sự thật để cảnh sát điều tra vụ án. Lúc đó mong mọi người hãy làm chứng cho tôi. Mọi người vì trận đại chiến vừa rồi, ít nhiều gì cũng đều bị thương tích. Họ không thể trách cứ đạo sư được, nên định trút hết nỗi uất ức lên người Trần Thế Hổ. Trần sư phụ một lần nữa trở thành tâm điểm của sự chỉ trích. Nhưng Trần sư phụ lại tức giận đến mức bật cười ngay tại chỗ. Bây giờ cậu ấy không thể tưởng tượng nổi nữa rồi. Giới hạn thấp nhất của nhóm người trước mắt này là ở đâu nữa? Rốt cuộc cũng là do thái độ của mình thôi. Nghe nói cha mẹ của Trần Thế Hổ từng làm lính đào ngũ, cuối cùng bỏ mạng trong đợt thú triều. Trần Thế Hổ bị trục xuất đến khu ổ chuột, được một tù nữ ngoại quốc nhận nuôi. Cả ngày bọn họ chỉ biết đi xin ăn trong đống rác, hoặc là trộm cắp vặt. Lòng dạ hiểm độc, nên mới luyện được cái bản lĩnh chạy trốn này đấy. Cái lũ hạ đẳng này đúng là một ổ chuột cống, đi đến đâu cũng chỉ làm hại người khác thôi. Để làm bằng chứng thép cho tội trạng của Trần Thế Hổ, đạo sư bắt đầu thiêu dệt từ những câu chuyện nghe lỏm được để bôi nhọ Trần Thế Hổ. Mà kẻ khởi xướng cho những lời đồn đại này thực chất chính là Ngôn Dụ, kẻ đang lén lút đắc ý kia. Ngọn lửa giận của Trần Thế Hổ trong những lời chế nhạo và chỉ trích của mọi người ngày càng không thể kìm nén được nữa. Đạo sư thấy ý kiến của mọi người đã đạt được sự thống nhất, ánh mắt nhìn Trần sư phụ đều đã thay đổi hoàn toàn. Trần sư phụ, đừng có làm bộ làm tịch nữa, mong ngoan ngoãn chịu trói đi. Nếu cậu mà định chạy trốn thì đừng trách tôi phải tác động vật lý đấy. Trần sư phụ âm thầm thu thập thông tin của con Goblin cuối cùng, vẻ mặt vô cảm nhìn đám đông. Nói xong chưa? Các người thật sự nghĩ như vậy sao?
Sự thật rành ra trước mắt rồi. Đúng thế, đừng có vùng vẫy nữa. Cậu đã hại bạn học ra đi rồi. Hành vi này cực kỳ ác độc. Hãy đợi mà đền tội đi. Chút đạo đức cuối cùng của mọi người cũng bị thổi bùng lên. Ngọn lửa giận làm tan biến tất cả, ngoài những kẻ chửi thề ra. Thậm chí còn có người muốn ra tay. Không có lý do nào khác, yêu đuổi chính là nguyên tội. Chứng kiến cảnh tượng này, chút lòng khoan dung cuối cùng Trần sư phụ dành cho bọn họ cũng đã bốc hơi ngay tại chỗ. Ha ha, cái sự đời này, làm người tốt khó quá mà. Vì tôi của quá khứ đã ra đi rồi, nên tôi của hiện tại cần một cuộc gột rửa để đoạn tuyệt hoàn toàn với quá khứ. Cậu muốn làm cái gì? Không lẽ định ra tay với chúng tôi sao? Cái đó thì không hẳn. Tôi chỉ muốn hỏi là tiễn người đi thì có điểm kinh nghiệm không thôi. Trần sư phụ vừa dứt lời, trận pháp dưới chân liền mở ra, hơn 30 con Goblin. Chiến binh xương khô chậm rãi đứng dậy. Cả những con cấp 2 vừa mới thu thập xong, chiến binh Goblin cũng chút bỏ lớp da thịt để đứng dậy một lần nữa. Cảnh tượng chấn động trước mắt khiến mọi người như bị bấm nút tạm dừng vậy. Đến khi hoàn hồn nhìn lại, thì người đang đứng trước mặt họ không chỉ là một Trần sư phụ cấp 9, mà còn có hơn 50 con chiến binh xương khô Goblin đầy trạng thái. Có kẻ sợ đến mức run cầm cập rồi tiểu ra quần. Có kẻ thấy tình thế bất ổn liền điên cuồng chạy sâu vào hang. Ngay cả đạo sư lúc này cũng cảm thấy lạnh sống lưng, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng, đôi bàn tay cầm trượng không ngừng run rẩy. Bao vây lại, một móng cũng không để thoát. Mệnh lệnh của Trần sư phụ giống như một án phạt thanh trừng vậy. Đoàn quân vong linh gào thét nghiền nát mọi người. Không có bất kỳ chiến thuật nào cả, cũng chẳng cần bố trí gì, chỉ đơn giản là dùng số lượng để áp đảo, hoàn toàn không chút nương tay. Âm thanh trong hang từ tiếng kêu la ban đầu, tiếng chém giết biến thành tiếng cầu cứu, tiếng gào khóc thảm thiết, và cuối cùng chỉ còn lại tiếng bước chân kiên định và vững chãi, cùng với tiếng dòng nước chảy róc rách vì sợ hãi. Tiếp theo là tới lượt cô rồi đấy. Các quý vị khán giả, những ai xem được đến đây chắc chắn đều cảm thấy tác phẩm này khá ổn áp đúng không? Mong mọi người hãy cho tác giả một cú click đăng ký, like và share nhé. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để tôi ra chương mới. Dù sao tác giả đăng ký bản quyền hoạt hình cấp 1 cũng tốn mất 400 tệ rồi, đã là làm vì đam mê lắm rồi đấy. Sự ủng hộ dành cho đợt tháng 7 tháng 8 này cũng chính là sự ủng hộ dành cho chủ kênh đấy ạ. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Chỉ sau một đêm, tôi đã coi cả lớp như quái để cày cấp luôn. Kẻ cuối cùng là một đại mỹ nhân mà tôi còn tặng thêm 3 con Goblin nữa. Đừng mà, Hổ ca cứu em với. Đừng mà Hổ ca, cứu em, vậy tôi đi đây. Đã bảo là nghề triệu hồi vong linh yếu nhất rồi mà. Triệu hoán tiêu tốn kinh nghiệm rồi, tỷ lệ thành công chưa tới 1% luôn rồi. Rốt cục là ai đã tung ra tin đồn nhảm đó vậy? Ngày đầu tiên đã đụng phải một ông trùng cấp 9 rồi. Ô của nhiên lượng máu cấp 12 vẫn có sự thăng tiến. Tiếc là không có khả năng cạnh tranh thì thầy cũng chẳng là gì cả. Trần Thế Hổ, tôi khuyên cậu mau chóng dừng tay lại đi. Đừng để sai càng thêm sai nữa, nếu không cậu sẽ không thoát khỏi sự trừng phạt của liên minh đâu. Đây là lời trăng chối của thầy sao? Đừng mà Trần Thế Hổ, thầy giáo sai rồi. Tiếc thật đấy, không tăng được chỉ số nhan sắc môn dụ. Cô còn lời chăn chối nào không? Trần Thế Hổ, tôi xin lỗi, tôi sai rồi, cầu xin cậu hãy tha cho tôi. Cô đúng là một học sinh ngoan đấy, đạo sư nói gì là cô học theo cái đó liền. Tiếc là khán giả không thích nghe đâu. Đừng mà Hổ ca ơi. Xem như chúng ta cùng nhau lớn lên từ nhỏ, anh hãy tha cho em đi mà. Cũng được đấy, thật sao? Anh thật sự sẵn lòng tha cho em sao? Cô đã gọi tôi là Hổ ca rồi, thì sao tôi nỡ ra tay với cô được chứ? Thế này đi, chỉ cần cô có thể sống sót trong hang động này tới sáng, thì tôi sẽ tha cho cô. Được, tôi đồng ý với anh. Nhưng anh đừng có chơi trò mình không ra tay, mà lại để lũ quái vật ra tay thay đấy nhé. Tôi mà lại bị ổ như vậy sao? Yên tâm đi, tôi sẽ đưa bọn chúng đi cùng mà. Được, tốt quá rồi. Môn dụ nhìn đoàn quân vong linh xung quanh, trong lòng mãi không thể bình tĩnh lại được. Còn vài tiếng nữa là trời sáng rồi. Mình vẫn còn thuốc hồi phục. Mình không những có thể trở về doanh trại an toàn, mà còn có thể công khai tội trạng của Trần Thế Hổ cho cả thế giới biết. Thấy cô đồng ý sảng khoái như vậy, tôi tặng cô vài món quà nhé. Môn dụ bị Trần Thế Hổ làm cho tâm trạng lên xuống thất thường. Không báo thù thì thôi đi, lại còn tặng quà nữa sao? Nghe qua đã thấy không phải loại quà cáp tử tế gì rồi. Quả nhiên Trần sư phụ mỉm cười một cái, chỉ huy đoàn quân vong linh bắt mấy con Goblin cấp 1 đang trốn trong hang, lôi hết ra đây, sau đó xoay người rời đi. Môn dụ lúc này mới phản ứng lại được, hóa ra là Trần sư phụ không muốn tự mình ra tay, mà là muốn mượn tay 3 con Goblin cấp 1 kia. Còn về việc 3 con Goblin ở cùng với một cô gái yếu đuối thì sẽ xảy ra chuyện gì, Trần sư phụ không buồn quan tâm nữa. Lũ Goblin thấy ông trùm rời đi, rất nhanh đã nhắm vào cái món mồi béo bở trước mắt. Đừng mà, đừng có qua đây. Trần sư phụ, Hổ ca ơi, em sai rồi, mau cứu em với. Em không muốn ở cùng lũ Goblin đâu. Để che giấu thân phận khu ổ chuột của mình, cô đã khiến tất cả những người quen biết mình đều biến mất. Giờ chỉ còn lại vị tu nữ đang hôn mê trọng thương và tôi. Người tiếp theo cô muốn xóa sổ là ai đây? Thật là khó đoán quá đi mà. Cứ nhận lấy đi, đó đều là báo ứng của cô đấy. Trần sư phụ nghỉ ngơi một lát, để mặc cho những tiếng chửi rủa trong hang dần trở nên yếu ớt, cho đến khi hoàn toàn không còn động tĩnh gì nữa. Sau đó cậu ấy quay lại trong hang, thu dọn nốt 3 con Goblin kia, lặng lẽ nhìn kẻ vừa đang xuất ở bên cạnh một cái, trong lòng không hề có chút gợn sóng nào. Thu dọn toàn bộ vật phẩm rơi ra, rồi bắt đầu tìm kiếm phó bản. Số lượng Goblin mới hồi sinh
Không biết từ lúc nào đã thu thập được 71 con rồi. Lúc này cậu ấy hoàn toàn có thể đi ngang về tắt trong phó bản tân thủ rồi. Cùng lúc đó, tại lối vào phó bản tân thủ lại có không ít người tụ tập. Thưa ngài Thiên, phó bản tân thủ đã xảy ra biến dị rồi. Xuất hiện rất nhiều gà Berlin cấp 2. Hãy cho người của chúng ta vào trong ngay, với tốc độ nhanh nhất để đưa mọi người sơ tán. Ngoài ra hãy để một bộ phận ở lại canh giữ lối vào. Người của Lục gia có vẻ không được yên phận cho lắm. Thiên là một trong những cường giả của công hội kiếm vũ, là thành viên của công hội chính quy. Anh ta có trách nhiệm và nghĩa vụ phải bảo vệ những người trong phó bản, cũng có trách nhiệm ngăn chặn các yếu tố khác gây ảnh hưởng đến phó bản. Đường Bình Ca vốn dĩ đang dẫn người chuẩn bị canh giữ phó bản, bị công hội kiếm vũ nhúng tay vào, nên hắn chỉ đành phải đứng im tại chỗ chờ lệnh. Trong phó bản, Trần Thế Hổ vô tình đi lạc, lại đến đúng khu vực đóng quân của học viện mình, nhưng cậu ấy không có ý định quay lại đó, mà tìm một cái cây gần đó để ẩn nấp. Vừa định chợp mắt một chút, thì đột nhiên thấy Diệp Mặc che chắn kín mít từ trước ra sau, đến dưới gốc cây của cậu ấy rồi cởi quần xả bom hóa học, khiến sắc mặt cậu ấy lập tức xanh mét. Lão Mặc, chẳng phải đã bảo nhóc đừng có vào phó bản rồi sao? Hơn nữa, làm sao cậu có thể canh chuẩn để đầu độc ngay trước mặt tôi thế hả? Trần Thế Hổ định nhảy xuống hù Diệp Mặc một phen, không ngờ lúc này Dạ Lang bỗng nhiên xuất hiện, dùng một thứ cứng nhất trên người mình chọc thẳng vào chỗ hiểm của Diệp Mặc, khiến Diệp Mặc dùng mình một cái. Anh là ai? Anh định làm gì thế? Tôi mới xả được một nửa thôi, còn một nửa nó thụt vào trong rồi đây này. Tôi khuyên anh đừng có làm bừa đấy nhé, để tôi mặc cái quần vào đã nào. Này nhóc, không thấy tình hình hiện tại thế nào à? Ta đến đây để lấy mạng người đấy. Anh định lấy mạng ở cái bể phốt này à? Chỗ này của tôi thì được bao nhiêu chứ? Mẹ kiếp, Dạ Lang tuôn ra một tràng lời lẽ khó nghe. Vừa định ra tay thì một mũi tên từ đầu lao vút tới, đánh bật vũ khí của Dạ Lang ra. Diệp Mặc cũng nhân cơ hội đó lộn một vòng để giãn cách khoảng cách, vừa ném ra quả bom vừa kéo quần lên. Mẹ nó, ai thế hả? Kẻ nào đang ở đó? Hóa ra là ở kiếp trước Diệp Mặc không phải ra đi vì sự cố trong phó bản, mà là do có kẻ cố tình ra tay hãm hại. Ô Hồ Tử, hóa ra là cậu và không đúng. Cậu mau chạy đi, nghề nghiệp của Dạ Lang là sát thủ đấy. Hơn nữa còn có kỹ năng ẩn thân hiếm gặp nữa. Cậu mau tới chỗ đóng quân gọi người đi, để tôi cầm chân hắn cho. Thì ra là con chuột nhắt nhà ngươi sao? Sao nào, ngươi cũng muốn nếm thử lưỡi kiếm của ta à? Các người đúng là dễ tiện đi thật đấy. Hay là các người mở bảng trạng thái lên xem thử đi, xem mình đang nói chuyện với ai. Dạ Lang vốn dĩ vẻ mặt đầy khinh khỉnh, nhưng khi hắn định thần nhìn lại thì mới phát hiện ra cấp độ của Trần Thế Hổ đã đạt tới mức phóng đại là cấp 9 rồi. Ngay lập tức hắn bật ẩn thân để chuẩn bị tháo chạy. Trần Thế Hổ liếc mắt cái đã nhìn thấu, tâm niệm vừa động một cái, 71 con chiến binh gà Berlin lập tức vây quanh mấy người bọn họ thành một vòng tròn, đồng thời bảo vệ Trần Thế Hổ và Diệp Mặc ở phía sau. Ôi mẹ ơi, Lưu Bị Nhập và Hồ Tử ơi, cậu thực sự là cái nghề trong sách ghi là nghề triệu hồi vong linh yếu nhất đó sao? Thực lực này của cậu còn đáng sợ hơn cả pháp sư vong linh nữa đấy. Cái thằng nhóc này đừng có sán lại gần đây, bẩn chết đi được ấy. Thì chẳng phải tại tình huống đặc thù sao? Chuyện này sao có thể chứ? Nhiều vong linh như vậy ư? Hơn nữa phần lớn đều là cấp 2. Trần Thế Hổ chẳng phải là cái nghề rác rồi sao? Làm sao mà hắn có thể làm được như vậy chứ? Mạng tôi xong rồi. Đối mặt với đoàn quân vong linh đang không ngừng khép vòng vây lại, dòng nước của Dạ Lang lập tức bị vỡ đê ngay tại chỗ. Một mùi khai nồng nặc nhanh chóng bốc lên. Trời à, hèn chi dám nhân lúc này để tập kích lão Mặc. Hóa ra anh mới chính là cao thủ đấy. Đúng vậy, cái mùi vị này đúng là tôi xin bái phục luôn đấy. Kẻ nào đang ở đó? Mau hiện thân cho ta. Đạo sư Thần Long chịu trách nhiệm tuần tra và chỉ huy khu vực này. Nghe thấy tiếng động phía bên Trần Thế Hổ, liền vội vàng lao tới kiểm tra. Ánh mắt Trần Thế Hổ lóe lên tia sáng lạ, nhanh chóng thu hồi đoàn quân lại, nhưng sát khí vẫn khóa chặt lên người Dạ Lang như cũ. Biết cái gì nên nói và cái gì không nên nói rồi chứ? Biết, em biết rồi ạ. Sao lại là mấy đứa các em thế? Đang làm cái gì ở đây vậy? Thưa thầy, tụi em lập đội để đi vệ sinh ấy mà. Cái gì cơ? Lớn đầu thế này rồi mà sao còn tiểu ra quần hả? Vừa rồi em bị thầy dọa cho hết hồn nên không nhịn được ạ. Trần Thế Hổ, cậu vậy mà vẫn chưa đăng xuất sao? Đúng là kỳ tích thật đấy. Quả nhiên là tai họa thì sống ra nghìn năm mà. Thầy ơi, đó là ông trùm đấy ạ. Mặc dù cậu ấy kém thầy một cấp, nhưng cậu ấy mà xử lý thầy thì thầy cũng chẳng cần tự mình ra tay đâu. Đạo sư nói đúng đấy, em cũng thấy mình sẽ sống thọ lắm. Lúc đó nhớ mời em tới ăn cô đầy nhé. Đúng là từ trên xuống dưới chỉ có cái mồm là cứng thôi. Xong xuôi thì mau quay về trạm đóng quân đi. Phó bản đã xảy ra biến dị rồi. Trời sáng là chúng ta phải lập tức rời khỏi phó bản ngay. Thần Long nói xong liền quay đầu bỏ đi không thèm nhìn lại, để lại Dạ Lang đang đứng đó run cầm cập. Ngươi là Dạ Lang phải không? Nói đi, tại sao lại muốn thủ tiêu lão Mặc? Hắn không nói em cũng biết mà, là vì đá nâng cấp. Diệp Mặc khẽ nói, đá nâng cấp sao? Đến cả Trần Thế Hổ nghe xong mắt cũng không khỏi sáng lên. Đá nâng cấp là một loại đạo cụ cực kỳ quý hiếm. Nó có thể giúp người ta thăng cấp ngay lập tức mà không cần quan tâm đến kinh nghiệm. Mặc dù vẫn sẽ chịu sự hạn chế của thiên phú, nhưng đối với những người có thiên phú cao và cấp độ cao mà nói, thì đây chính là món bảo vật vô giá. Trời đất, lão Mặc giấu kỹ thế sao? Nếu tác giả không đặt tên là Trần Sư Phụ, thì tôi suýt nữa đã tưởng cậu mới là nhân vật chính rồi đấy.
Hồ Tử, cậu đã cứu tôi một mạng. Viên đá nâng cấp này xem như là món quà cảm ơn của tôi. Loại người như tôi, dù có sở hữu bảo vật gì đi nữa thì cũng không giữ nổi đâu. Dạ Lang, ngoài ngươi ra thì còn ai biết lão Mặc có đá nâng cấp nữa không? Lúc đó tôi đang bận ẩn thân. Tôi thấy lúc đó Lộc Nham cũng có ở đấy nữa. Ngoài hắn ra chắc là không còn ai khác đâu. Tất nhiên là tôi sẽ không dám tơ tưởng gì đến viên đá nâng cấp đó nữa đâu ạ. Lão Mặc, tôi không dùng viên đá này đâu. Cậu tự mình dùng đi, đừng có tiếc rẻ. Để kẻ khác dòm ngó thì chẳng tốt lành gì đâu. Diệp Mặc thấy Trần Thế Hồ hết mực từ chối, liền nghiến răng rồi tự mình sử dụng luôn. Cậu ấy sở hữu thiên phú cấp bi nên rất thuận lợi đã thăng lên được cấp 2. Thấy sự chú ý của Trần Thế Hồ đang bị Diệp Mặc thu hút, Dạ Lang cũng ngay lập tức ẩn thân để tháo chạy thoát thân. Không ai dám cá cược xem liệu Trần Thế Hồ có tính sổ với mình sau chuyện này hay không đâu. Mau chóng rời khỏi nơi thị phi này là việc cấp bách nhất. Tiếp theo là một vài lời tâm sự của tác giả. Mong những fan hâm mộ ủng hộ tôi hãy lắng nghe một chút nhé. Hơi dài một chút nên tác giả không bắt ép đâu ạ. Vào ngày 3 tháng 6, tác giả đã đăng tải video trả phí đầu tiên. Có vài cư dân mạng thậm chí còn chẳng thèm xem tiêu đề hay bình luận, mới vào đã bảo mình quên gốc gác rồi hủy theo dõi. Có người còn nhắn tin riêng mắng mình là thằng hề. Chúng ta đều là những người bình thường trên mạng thôi mà, sao lại có người mang ác ý lớn đến vậy chứ? Về chuyện này, tác giả muốn nói rõ là khi đăng tải video, tác giả đã ghi rất chi tiết trên trang chủ rồi. Chỉ cần mở khu bình luận ra, đa số các bạn fan sẽ nhận ra ngay thôi. Đợi thêm một ngày nữa là có thể xem miễn phí rồi. Những kẻ thích dẫn dắt dư luận trong khu bình luận, chặn rồi hủy theo dõi rồi nói tác giả quên gốc gác, mình đoán họ không phải kẻ dè đến áp thì cũng đang định dè đến áp thôi. Bởi vì trang cá nhân của họ không chỉ trống trơn, mà có người còn cài đặt ở chế độ riêng tư nữa. Khi tác giả đăng tập phim có phí, thì họ sẽ không thể dè đến áp những đoạn đó lên được. Giả như trước đó có ai canh me video ở chỗ mình, thì giờ kế hoạch đó cũng coi như đổ sông đổ biển, nên mong mọi người hãy nhìn nhận thật lý trí, đừng để bị kẻ xấu dẫn dắt dư luận nhé. Tác giả biết đa phần các bạn fan đều là học sinh, dù sao thì là một người trưởng thành, đến bản thân mình còn chưa dư giả gì, nói chi là mấy đứa trẻ cơ chứ. Video trả phí không năm thực chất là để dành cho những ai có điều kiện, cung cấp đặc quyền xem trước cho các bạn khán giả thôi. Các tập miễn phí chỉ cần đợi thêm một ngày sẽ cập nhật theo đoạn. Mọi thứ đều tùy thuộc vào điều kiện kinh tế của mỗi người. Có thể nói rằng, việc thu được bao nhiêu tiền từ các tập trả phí mình không quan tâm, quan trọng là như vậy tác giả sẽ được bảo đảm an toàn hơn. Các bạn fan xem tập miễn phí cũng có thể yên tâm mà thưởng thức. Tin rằng mọi người cũng đã thấy rồi đó, nhiều tác giả vì ý thức bản quyền chưa tốt, hoặc chỉ vì một lòng muốn dành phúc lợi cho fan, dẫn đến bị dè đến áp rồi không thể cập nhật video bình thường được, thậm chí còn phải mất thời gian đi đòi lại công bằng, cuối cùng có thể dẫn đến việc phải giải nghệ luôn. Mọi người sẽ vĩnh viễn mất đi người tác giả tâm huyết này. Thôi nói hơi nhiều rồi, cảm ơn các bạn fan đã kiên nhẫn xem đến tận đây. Một lần nữa xin cảm ơn những khán giả đã trả phí để mở khóa ủng hộ tác giả. Đây không chỉ là sự ủng hộ dành cho mình, mà còn là sự công nhận rất lớn đối với tác giả. Những bạn chưa có điều kiện trả phí thì cũng đừng vội nhé. Mọi người đều là fan của mình cả mà. Tác giả vẫn yêu quý tất cả các bạn như nhau thôi. Mỗi một lượt like mà các bạn dành cho tác giả, mỗi lời khen hay mỗi lượt chia sẻ cũng đều là sự ủng hộ và khích lệ vô cùng to lớn đối với mình. Tác giả xin được gửi lời cảm ơn chân thành đến mọi người. Bạn nào chưa biết cách nhập cuộc để ủng hộ thì cứ vào bình luận ở video được ghim là được nhé. Tác giả sẽ dựa theo thứ tự thời gian sắp xếp để các bạn được lên sóng. Chúng ta hẹn gặp lại.